last but not least, we would like to welcome ASA to perform a traditional fan dance with a surprise performance from Notre. Oxford Dictionary. Em giả vờ yêu đuối, vừa giờ mình gần thôi. Để xem mình có nói dối, để xem là thật rồi. Mỗi lần em xin lỗi, em cười một thêm môi. Xin hẹn em sang mai có khi cũng đã được rồi. Nhưng điều anh đã biết là một phần trăm thôi. Nhưng tâm anh tốt thế em không đã được rồi. Anh là vì em biết em còn thật thông minh. Chỉ vì anh toan tính bước ngay cô gái tuyệt vời. Mà con bé hạnh phúc trên đời phải biết chẳng một ai yêu em chính em bằng em. Mình đã nỗ lực đến thế nào để thấy tự hào rằng có em là em sẽ sắp xinh em đôi sắp xanh những việc gì là mình làm là em sẽ sắp xinh người ta thích thành hành nhưng mới gọi là nằm tràn một ai yêu hết.